Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Golden Boost. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau review Nike Tiempo 9 phiên bản Pro nha. Và hãy cùng so sánh mẫu giày này với cả một số mẫu giày da thật khác ở trên thị trường hiện nay xem sao. Vậy thì làm sao có thể phân biệt được Tiempo 9 bản Pro và Academy? Thì có 3 điểm sau đây bằng cảm quan anh em cũng có thể nhìn ra ngay. Thứ nhất đó chính là cái đệm. Pro là React, còn Academy chỉ là đệm thường mà thôi, nó sẽ không có chữ React và sẽ không có những đường vân như thế này. Thứ hai nữa đó chính là cái lưỡi gà. Pro là lưỡi gà liền nha anh em, còn Academy chỉ là lưỡi gà rời thôi. Và thứ ba nữa đó chính là cái lớp lót gót. Lớp lót gót của Academy nó là vải lưới, còn ở trên Pro nó là một cái chất liệu sờ mướt tay xịn sò hơn. 238g trên chiếc size 40.5. Cân nặng này thì là nhẹ rồi anh em ơi, không vấn đề gì cả. Nhưng cảm nhận upper hơi dày và đế có cảm giác chắc chắn nên anh em có thể thấy nó nằm tay. Nhưng trải nghiệm rồi tôi vẫn đánh giá đây là một đôi giày nhẹ. Upper hiện đại với những miếng đệm nằm dưới phần da thật và từng khu vực có đệm lại có những chấm tròn chấm trơn ở bên trên bề mặt. Có lẽ là sẽ hỗ trợ không quá nhiều nhưng sự hỗ trợ bám bóng là chắc chắn có. Lưỡi gà liền một số anh em từng phàn nàn rằng là tại sao nó lại không có giãn hơn nhỉ? Chất liệu này nó không được như kỳ vọng, nhưng mà cá nhân tôi thấy nó lại là rất hợp lý khi mà tạo ra một độ căng, độ ôm trên mu bàn chân mình đấy chứ. Thực tiễn trải nghiệm rất tốt mà. Nhờ thu thập được rất nhiều ý kiến của rất nhiều anh em ở trong hội đam mê giày bóng đá cùng Golden Boost Review, tôi có thể khẳng định rằng là Tiempo 9 phiên bản Pro và Academy nó đều bị hở mõm ở chỗ này các bạn ạ. Đúng chỗ này. Trước đây thì tôi hay nói rằng là giày da thật, tình trạng xảy ra với nó chỉ là kiểu chóc da mép, tức là nó sẽ bị chóc cái phần da ở đây do chúng ta hoạt động với cường độ cao. Còn cái phần vải ở phía sau nó vẫn còn ăn keo rất là tốt, hoặc cùng lắm nó chỉ hở ra một xíu thôi. Nhưng đó không phải là tình trạng xảy ra với mẫu giày này các bạn ạ. Và cá nhân tôi là một người có lối đá dưỡng sinh, cho tới thời điểm hiện tại thì khoảng qua vài trận, khoảng 5 trận đầu tôi vẫn không thấy có vấn đề gì cả. Nhưng có một số người bạn của tôi cũng có cái lối chơi giống tôi, thì sau khoảng, có người thì sau hơn 1 tháng, có người thì sau khoảng 3 tháng nó cũng há cái chỗ này ra các bạn ạ. Và khá là to luôn. Và đây là một cái vết mà chúng ta không thể nào làm ngơ được, mà buộc phải dán lại. Ai cẩn thận hơn thì có thể khâu lại. Nhưng mà cá nhân tôi thì vẫn cho rằng là anh em nên dán lại trước đã. Và còn vấn đề khâu thì tính sau. Với những anh em nào mà có lối chơi nhanh, mạnh hay xoạc bóng nhiều thì cá nhân tôi có thể thấy là đôi khi chỉ khoảng 2 trận thôi là mẫu giày này nó đã bị há mõm ra như thế kia rồi. Cộng thêm với việc là đọc comment ở trên YouTube nữa, cũng có rất nhiều anh em ở nước ngoài đá cũng bị hở như thế này luôn các bạn ạ. Và có lẽ đây là cái tình trạng chung của đôi Tiempo 9 đời này rồi. Thực sự thì hơi thất vọng về Nike khi mà để cho chúng ta có một cái mẫu giày mà cứ đá mà lại lo nơm nớp là bao giờ thì nó sẽ há mõm và bao giờ chúng ta phải fix lại. Fix lại bao giờ thì há tiếp, và khâu đế thì liệu có ổn không? Thật ra đây không phải là một mẫu giày có trải nghiệm không tốt, nó rất ok đằng khác, nhưng mà nó tạo ra cho chúng ta một cái suy nghĩ trong đầu như vậy thì hơi đắn đo đấy. Cảm giác chân bè xỏ vào Tiempo vẫn là rất ưng anh em ạ. Đúng form mà chơi thì nó lại là hết nước luôn. Thôi thì anh em chân thon thì cũng thấy Tiempo 9 nó ôm đấy, nhưng mà chỉ được 1-2 trận đầu thôi là lại phải say goodbye luôn. Thế nên là chân thon thì né Tiempo nói chung anh em ạ, trước sau gì rồi cũng bị rộng ngang thôi. Tiempo 9 Pro sẽ đem lại những cảm giác xịn sò hơn là với bản Academy. Bất kỳ ai xỏ thử cả hai đôi khi mà đi thử giày cũng sẽ cảm nhận được điều đó, kiểu nó đúng chất đắt tiền hơn đấy. Không nhấc và sức gót, cá nhân tôi cảm thấy cái gót này ôm ổn định, massage tốt với tất cả các loại tất, và bề mặt lớp lót này được đệm êm, phẳng đều nhau và không có cấu trúc nhô ra thụt vào như một số hãng. Khác biệt so với lần đầu thử chơi màu trắng, đôi xanh tôi thấy đi thoải mái và dễ chịu hơn, không bị mỏi gang bàn chân khi chạy nhiều. Thôi được rồi thì lại chạy rất thích ấy chứ, độ đàn hồi khiến tôi rất ưng. Cảm giác bóng vẫn mang tính chất da thật ở trong đó. Có một số anh em hỏi là da thật cảm giác nó sẽ là như thế nào so với da tổng hợp. Tôi chỉ biết nói rằng là nó mềm mại theo một kiểu rất riêng mà anh em phải tự mình trải nghiệm thì mới có thể thẩm được. Càng đá thì càng mềm, nhưng vì lớp upper có da thật dày dặn cũng như là lớp đệm bên dưới nên thông qua những trận tôi trải nghiệm để mà nói nó đạt được tới cái độ siêu mềm như là ở trên Mizuno thì tôi nói là chưa. Nhưng nếu gu của anh em giống tôi là giày nên có một ít cấu trúc cứng cáp chứ không nên mềm quá thì chơi Tiempo 9 nó rất là hợp lý đấy. Phần đế thì tôi đánh giá là mỏng nên cảm giác sát mặt đất luôn, anh em không lo về lật cổ chân đâu nha. Đồng thời thì cái cảm giác mà xoay sở với cái bộ đế này nó cũng rất là nhanh nhẹn, rất là tốt. Sút thì khá là khét, sút trong trận bóng cứ bay vun vút luôn. Quan trọng nhất là form phải ôm khít thì ra chân auto căng, lại còn có massage trên bề mặt upper nữa thì hết nước chấm luôn anh em ạ. Nên sự tự tin của tôi là có thừa khi sút xa cũng như sút gần trong trận đấu. Hãy cùng đặt lên bàn cân một chút nha, giữa Tiempo 9 Pro và 9 Academy thì nên chọn mẫu giày như thế nào. Cá nhân tôi cho rằng là cái phần upper này sau một khoảng thời gian sử dụng thì nó có rất là nhiều điểm tương đồng.
Nhưng mà phải khẳng định một điều rằng là upper của bản Academy mỏng hơn và sờ trên tay nó vẫn mềm hơn các bạn ạ. Còn bản Pro thì nó vẫn có một cái sự dày dặn nhất định. Đế của Academy cũng mềm mại hơn là Pro, nó sẽ có một cái độ bon hơn. Đế của Pro thì cứng cáp hơn, nhưng đó chỉ là khoảng thời gian đầu thôi. Khi mà anh em đã thuần được rồi thì cái độ đàn hồi của nó, cá nhân tôi đánh giá cũng rất là cao luôn nha. Và đồng thời thì cái chất liệu cứng cáp hơn như thế này, tôi cũng cảm thấy rằng từng chiếc đinh của bản Pro nó sẽ cứng cáp hơn và nó có cảm giác là bám sơn hơn bản Academy sau thời gian. Vậy nên những anh em nào mà cảm thấy ok với cái chất liệu phần lót gót của Tiempo 9 Academy, không quan trọng cái việc bị lệch lưỡi gà, thì anh em có thể chơi Tiempo 9 Academy cũng là một lựa chọn cực kỳ ok nếu như anh em thích da thật và chân bè. Còn bản Pro thì nó sẽ có những cảm giác xịn sò hơn, ví dụ như là cảm giác lưỡi gà liền nó sẽ chắc chắn ở cái mu hơn. Cả phần gót này nó bằng một cái chất liệu simili khác biệt hoàn toàn so với bản Academy, nó chắc chắn cũng sẽ đem lại một cảm giác xịn sò hơn luôn. Và ban đầu thì với những ai khó tính có thể thấy bản Pro có lẽ là nó hơi cứng và hơi dày dặn, nhưng hãy dành thời gian thuần với nó và cá nhân tôi cho rằng là nó sẽ phù hợp được với anh em sớm thôi. Vậy thì giữa 9 Pro và 8 Pro của Tiempo thì sao? Cá nhân tôi thấy là cái bộ đế nó vẫn có một cái sự mềm mại hơn tới từ 8 Pro nha. Upper thì 8 Pro nó sẽ mỏng hơn, Tiempo 9 Pro thì nó sẽ dày dặn hơn và có cái đệm. Nhưng mà 9 Pro nó có một cái điểm vượt trội hơn là 8 Pro, đó chính là những cái chấm tròn trống trơn này. Ở 8 Pro thì như các bạn có thể thấy là những cái vân kim cương ấy sau một khoảng thời gian là nó mờ, nó biến mất hết. Nên có một vài nhận xét là 8 Pro sau một khoảng thời gian sử dụng thì đi bóng, đỡ bóng, đôi khi nó có cảm giác là hơi trơn bóng. Nên cảm giác đó nó đã được khắc phục hoàn toàn với những cái chấm tròn trống trơn này ở trên 9 Pro nha. Vậy thì hãy so sánh một chút giữa Tiempo 9 Pro và Mizuno Morelia ATF hoặc là Mizuno dòng da thật nói chung. Thì cá nhân tôi cho rằng là đây là hai trường phái khá là khác nhau. Bởi vì là Mizuno da thật thì họ hướng đến là đem lại một cảm giác cực kỳ mỏng, cực kỳ là chân trần với cái bộ đế chữ L mềm mại ngay từ ban đầu, nó không cần phải thuần, nó không tạo ra một cảm giác cứng cáp nào hết. Bên cạnh đó, đó chính là cái phần da thật này phải nói là có lẽ là Mizuno là làm tốt hơn là Nike Tiempo 9 Pro luôn. Sờ trên tay mỏng mềm và cực kỳ thích các bạn ạ. Còn Tiempo 9 Pro thì nó có cái đế cao hơn, bộ đế này cứng hơn, upper cũng dày hơn luôn. Nó sẽ phù hợp với cái gu của tôi. Thực sự là nếu như mà để mà có một cảm giác đầm chắc hơn ở trên chân, sút sướng hơn những cái dòng Mizuno da thật thì cá nhân tôi cảm thấy là tôi thích đôi 9 Pro hơn các bạn ạ. Và thứ hai nữa đó chính là một cái độ đàn hồi của đế khi chạy. Thì thực sự là thông qua khoảng thời gian sử dụng, sau khi mà cái đế này nó đã mềm ra, nó không còn cứng như ban đầu nữa, độ đàn hồi tôi đánh giá rất cao. Và đó chính là cái điểm lợi thế mà tôi thích mẫu giày này hơn là dòng Mizuno da thật các bạn ạ. Nhưng mà tất nhiên với những ai mà thích như kiểu cảm giác như Bata chuyển sang kiểu giày bóng đá chính hãng thì Mizuno luôn luôn là sự lựa chọn hàng đầu. Rất là nhiều anh em hiện nay đang có chân ái là Neo 3, chân ái là Mizuno Morelia ATF. Và thực sự là tôi vẫn đánh giá rất cao những mẫu giày này nha. Chỉ là thông qua khoảng thời gian trải nghiệm gần đây, đã kỹ lưỡng hơn, trải nghiệm nhiều hơn thì tôi càng ngày càng có cảm tình với cả con 9 Pro này các bạn ạ. Vậy nên tổng kết lại thì Tiempo 9 Pro nó vẫn là sự lựa chọn hàng đầu nếu như anh em thích Nike, thích da thật, chân anh em lại còn chân bè nữa. Cá nhân tôi cho rằng là ban đầu anh em nào mà còn thấy nó cứng thì hãy dành thời gian với nó rồi mọi chuyện sẽ ổn thỏa thôi. Còn cái việc mà hở mõm thì nói chung là tôi cũng vẫn khẳng định lại là trước sau gì rồi nó cũng sẽ có nha. Anh em hãy chuẩn bị sẵn cho mình một cái lọ keo đi. Ví dụ như là tôi đang dùng cái keo Beck xi măng này. Tôi đã dán hộ 2 người bạn và sau lần dán đầu tiên đó thì chưa ai bị lại cả. Nói chung là anh em cũng hãy mua về và thử xem sao nha. Và quan trọng nhất với cái loại keo này đó là anh em phải dán đúng cách, chứ còn dán sai cách cứ thế mà ốp vào dán luôn thì có khi là nó lại không hiệu quả đâu. Tại sao tôi lại chưa nghĩ đến cái việc là đi khâu mũi ngay? Bởi vì cá nhân tôi cho rằng là cái việc khâu mũi giày ấy, nó sẽ làm ảnh hưởng tới giá trị của đôi giày rất nhiều. Trong cái trường hợp mà anh em đá mà mới mua về đã khâu luôn thì cảm giác bán lại nó rất là khó các bạn ạ. Nó sẽ bị giảm giá đi rất là nhiều. Thứ hai nữa là cái việc mà khâu đế ấy, và nó cũng rất là rủi ro với người mà như kiểu tay nghề không cao. Họ khâu đế của mình nhưng lại không chắc tay thì sau một khoảng thời gian sử dụng thì cái đế này nó vẫn bị bong keo tiếp. Và cái phần khâu đó, cái chỉ nó bị rão ra, cảm giác rất là tệ luôn các bạn ạ. Và cái cách khắc phục của cái trường hợp đó đó chính là đi khâu đế lại. Và khâu đế lại thì họ sẽ khâu vào những cái chỗ mà trước đây chưa khâu. Và thế là như kiểu cái đế này của mình ấy, nó vá chằng vá đụp ra. Và chẳng may cái tình trạng như tôi vừa kể trên á, nó xảy ra một lần nữa thì cái đế ở chỗ này nó bị nát ra luôn, nó coi như vứt đi luôn, nó không thể nào mà khâu được một lần nữa. Và tình trạng lúc đó xảy ra chỉ có là đi ráp đế thôi anh em ạ. Vậy nên là hãy fix bằng keo trước khi anh em nghĩ tới việc là đi khâu đế nha. Cũng có rất nhiều anh em hỏi rằng là khi mà đá mới hở một cái vết nho nhỏ như thế thì làm như thế nào? Thì thật ra một cái vết nhỏ như vậy nó sẽ không ảnh hưởng tới trải nghiệm chơi bóng của bạn đâu. Hãy cứ chơi tiếp và nếu như nó có hở ra to hơn thì chúng ta sẽ fix keo vào. Bởi vì cái lỗ nhỏ như thế thì fix keo chả biết là chát vào đâu các bạn ạ. Thò vào cũng khó, thế nên là
hãy cứ trải nghiệm tiếp đi. Bởi vì là đến khi nào mà nó há to ra thì lúc đấy chân mình mới bắt đầu thấy lỏng lỏng cơ. Còn không thì nó há nhỏ như thế thì không vấn đề gì. Chân tôi là dài 25,5 cm, ngang là 10,5 cm, đo khi đã đi tất và được tính là về nhiều. Mẫu giày này tôi đi size 40.5 nha, như tất cả những mẫu Nike khác là đi đúng true size là 25,5 là số cm ghi trên giày luôn đó nha. Và nếu các bạn muốn mua mẫu giày này hay là nhiều mẫu giày khác tới từ Nike, Adidas, Puma, Mizuno thì địa chỉ cần ghé đó là Hùng Sport nha. Đây là một cửa hàng bán giày bóng đá chính hãng vô cùng uy tín, giá cả phải chăng, mẫu mã đa dạng. Ngoài ra có chính sách đổi size đổi mẫu cho anh em từ xa và chính sách trả góp cho anh em nữa. Link Facebook và link website là hungsportstore.vn mình sẽ để ở dưới phần mô tả, anh em hãy nhớ bấm vào để ghé xem. Và trên đây là tất cả những đánh giá của chúng tôi về Nike Tiempo 9 phiên bản Pro DTF. Và nếu như các bạn có sở hữu mẫu giày này và có những đánh giá khác tôi, làm ơn hãy để lại ý kiến ở dưới phần bình luận để cho những anh em vào sau có cái nhìn đa chiều hơn về mẫu giày này nha. Và cuối cùng thì đừng quên thích video này và đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video nào ra mắt trong tương lai. Và ngoài ra bên này các bạn có thể thấy là một danh sách phát các video review giày bóng đá chính hãng mà tôi đã làm từ trước. Hãy kích vào đó để xem thêm nha. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em ở trong những video tiếp theo.